Ta nói dịch bệnh rảnh rỗi quá không biết làm gì hết trơn á. Chạy ra ngoài vòng kiếm được 2 củ khoai mì, ta về làm bánh ăn. Giờ mình sẽ gọt vỏ khoai mì ra. Ồ, cứng quá đi. Trắng phiếu luôn. Củ nào có vẻ không ngon bằng. Mình chạy kỹ cái này chút xíu. Được quá. Gọt xong 2 củ chà bá luôn các bạn. Rồi mình đem đi rửa sạch thôi. Tiếp theo là mình bào khoai mì thôi. Đây là cái bào bằng bào đa năng các bạn. Bào với cái bào này chắc tới ngày mai chưa xong các bạn ạ. Giờ mình đổi lại cái bào này. Nhìn nó cũ nhưng nó bén, bào nhanh lắm. Bào rất là nhanh. Hì hục bào nãy giờ cũng xong rồi đó các bạn. Nói nhỏ với các bạn biết chứ không có bao tay vướng víu quá nên mình vắt tay không, nhưng mà trước khi mình vắt á, mình rửa tay cho sạch là được rồi các bạn. Trước tiên mình sẽ trộn nguyên liệu vào trong bột mì mà mình đã vắt này khoảng 3 muỗng đường, 3 muỗng lưng thôi nha bạn, đừng nhiều quá, ngọt quá nó cũng không có ngon. Nếu các bạn ăn ít thì có thể bỏ khoảng cái này á, đáng lẽ là mình sẽ có dừa bỏ vô trộn chung, dừa mà mình nào sợi sợi á bỏ vô mình trộn chung, nhưng mà dịch mình không có ra ngoài mua dừa được nên thôi mình bỏ thêm miếng sữa cho nó béo. Mình bỏ tầm 1 muỗng sữa, muỗng canh nè. Đấy. Sau đó mình trộn lên. Lên.
Trộn lên cho đều. Trộn lên cái hỗn hợp sữa, đường và bột mì. Cái này là bột mì củ mì luôn. Sau đó bào rồi mình mới vắt nước, vắt cái phần chất, tại vì trong củ mì á nó có chất đắng đắng á, mình vắt cái phần nước đó ra là cái bột mì của mình nó không có còn đắng nữa. Mình trộn lên. Tùy vào các bạn nghe, ăn ngọt hoặc là ăn vừa. Trong cái hỗn hợp này á, thường mình sẽ bỏ thêm một miếng muối nữa để cho nó có vị ngọt vừa vừa một ít thôi nha các bạn. Mình thường mình làm gì mình cũng bỏ thêm miếng muối để vị ngọt nó ra thanh thanh chứ nó không phải là ngọt liệm. Đấy. Đó, mình trộn đều rồi. Cho nóng. Xong các bạn đổ miếng dầu vô. Ít thôi nhé các bạn. Không cần nhiều dầu đâu. Tráng dầu cho đều mặt chảo. Múc hỗn hợp. Sau đó con lấy cái muỗng ép, bắt lửa nhỏ thôi nhé các bạn. Ép. Không có được đẹp lắm nhưng mà mỏng quá. Ui da. Rồi các bạn để lửa nhỏ để cho bánh vàng một bên, sau đó mình trở mặt. Lửa nhỏ thôi nha, tại vì trong bánh nó có hỗn hợp sữa với đường á. Nếu các bạn để lửa lớn á là nó sẽ dễ bị cháy bánh lắm. Mình để lửa nhỏ, bánh nó sẽ vàng và chín đều từ trong ra ngoài. Khi mà mình tráng lớp mỏng như thế này, bánh rất là dễ chín nên các bạn cứ yên tâm. Một cái mình trở nha. Đây, đấy. Bạn thấy bánh không? Vàng ngon không? Bạn thấy mấy cái phần trắng trắng đục đục này là cái mặt bên kia nó chưa chín á. Khi mà bánh chín đều hai mặt á là sẽ không còn thấy cái vàng đục đục này nè. Các bạn thấy bánh trong từ từ. Khi mà bánh chín là nó sẽ trong, có phần bột nó sẽ trong. Đấy, cái phần đục đục này các bạn thấy nó mất từ từ không? Một cái bánh các bạn chiên tầm 3 đến 4 phút à, không có lâu. Nhưng mà mình đảm bảo với các bạn là vị rất là ngon. Nếu mà có dừa nữa thì sẽ ngon hơn nữa. Nhưng mà tại trong mùa dịch này mình không có ra ngoài được, mình không có mua dừa. Dừa mình nạo sợi á, mình trộn vô. Chạy, cũng may là mình có miếng sữa đặc bỏ vô, bánh nó cũng rất là béo và ngon, thơm nữa. Đây các bạn nhìn bánh chín vàng đều hai mặt. Trên đây là tủ bã, hồi nãy giờ mình cầm cụi
tụi mình làm đó các bạn. Nhìn nó không có ngon, nhìn nó không có đẹp, nhưng mà ăn chắc chắn là sẽ rất là ngon. Này á, mỗi lần mà dịch bệnh như thế này ở nhà rảnh rỗi nha các bạn, kiếm vài củ mà mì làm đi, ăn đi đảm bảo sẽ ngon. Nhưng mà ăn các bạn ăn nhiều quá nha, tại vì á cái này ăn nhiều nó sẽ bị đầy bụng. Ngon lắm các bạn, giòn giòn ngọt ngọt, thơm thơm nữa, rất là ngon.